Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món salad thịt cua trộn bơ là một món ăn thanh mát, bổ dưỡng và cực kỳ thích hợp cho những ngày bạn muốn ăn nhẹ nhưng vẫn đảm bảo đầy đủ dưỡng chất. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: 200g thịt cua tươi, cua đã hấp chín và gỡ thịt, 1 quả bơ chín, 100g xà lách, 50g cà chua bi, 1/4 củ hành tây đỏ, 1/2 quả chanh lấy nước cốt, 1 muỗng cà phê mù tạt vàng hoặc mù tạt Dijon, 1 nhúm nhỏ ngò rí tùy chọn, muối, tiêu đen xay, dầu ô liu. Các bước thực hiện: xà lách rửa sạch, để ráo nước hoàn toàn, cà chua bi rửa sạch, cắt đôi, hành tây đỏ bóc vỏ, thái lát mỏng hoặc thái hạt lựu nhỏ, bơ rửa sạch, bổ đôi, bỏ hạt, dùng thìa múc lấy thịt bơ, thái bơ thành các miếng vuông vừa ăn, rưới một ít nước cốt chanh lên bơ để bơ không bị thâm. Trong một cái chén nhỏ, cho nước cốt chanh còn lại, dầu ô liu, mù tạt vàng, một chút muối và tiêu đen. Dùng khuấy lòng hoặc muỗng khuấy đều cho hỗn hợp sốt hòa quyện và hơi sánh lại. Cho xà lách, cà chua bi, hành tây vào một tô lớn. Rưới khoảng 2/3 phần nước sốt đã pha vào tô và trộn nhẹ nhàng, đều tay để rau củ thấm sốt. Cho thịt cua và bơ đã thái vào tô salad, rưới phần sốt còn lại lên trên. Thêm ngò rí hoặc thì là thái nhỏ nếu dùng. Trộn thật nhẹ nhàng một lần nữa để thịt cua, bơ và rau củ quyện vào nhau mà không làm nát thịt cua và bơ. Trình bày và thưởng thức: múc salad ra đĩa hoặc tô cá nhân, trang trí thêm vài lát chanh hoặc lá ngò rí tươi. Món này nên thưởng thức ngay sau khi trộn để cảm nhận được độ tươi giòn của rau và vị ngon tuyệt vời của thịt cua, bơ. Có thể ăn kèm với bánh mì nướng giòn, rostini hoặc bánh quy mặn. Những điều lưu ý: thịt cua nên dùng thịt cua tươi đã hấp luộc chín. Nếu dùng cua đóng hộp, cần xả sạch và để ráo nước thật kỹ. Tốt nhất là dùng cua tươi vừa gỡ để đảm bảo vị ngọt tự nhiên. Bơ, chọn bơ chín tới, không quá mềm hoặc quá cứng. Bơ phải được thái và trộn ngay trước khi ăn để tránh bị thâm. Rau xanh, phải đảm bảo rau xanh ráo nước hoàn toàn. Nếu rau còn nước sốt sẽ bị loãng và salad sẽ kém ngon. Trộn salad, chỉ nên trộn thịt cua và bơ vào salad ở bước cuối cùng và trộn thật nhẹ tay, không trộn quá lâu để tránh làm nát bơ và thịt cua. Nước sốt có thể điều chỉnh lượng chanh, dầu ô liu, muối, tiêu cho phù hợp với khẩu vị cá nhân. Thử thêm một chút mật ong hoặc đường nếu bạn thích sốt có vị ngọt nhẹ. Salad thịt cua trộn bơ là một món ăn thanh mát, bổ dưỡng và cực kỳ thích hợp cho những ngày bạn muốn ăn nhẹ nhưng vẫn đảm bảo đầy đủ dưỡng chất. Sự kết hợp giữa vị ngọt tươi của thịt cua, vị béo ngậy của bơ, cùng vị chua nhẹ và thơm của các loại rau củ sẽ tạo nên một trải nghiệm ẩm thực vô cùng thú vị. Món salad này không chỉ đẹp mắt mà còn rất tốt cho sức khỏe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.